im thinh thít, giả chết, không vùng vẫy, ngừng cái việc chống đối lại những cái lời body shaming đấy. Hello, xin chào mọi người. Hôm nay Na quay một chiếc video này là một lời nhắn nhủ, một lời an ủi, động viên và chia sẻ với tất cả những người đang xem cái video này. Bởi vì Na biết rằng tất cả chúng ta thì ai cũng đã từng là nạn nhân của body shaming, có nghĩa là miệt thị về ngoại hình của người khác. Thì ngày nay body shaming ấy nó càng ngày đã càng trở nên dễ dàng hơn. Body shaming nó không phải là vấn đề của thời điểm hiện tại, mà body shaming theo mình nó đã là một cái câu chuyện từ ngoại hình. Nó là một cái thứ ở bên ngoài mà người khác dễ nhìn thấy mình, dễ tiếp cận mình nhất, nên nó cũng là thứ để người ta có thể đánh giá mình và dễ dàng buông lời đánh giá, nhận xét về cái ngoại hình. Nên body shaming thì mình nghĩ là nó đã từ ngày xưa rồi, chứ không phải là đến tận thế hệ của bọn mình bây giờ thì mới bị body shaming. Và không phải là chỉ những cái người mà không phải là chỉ có một mình bạn gặp phải cái trường hợp body shaming và tự ti mặc cảm về bản thân mình, mà tất cả mọi người, kể cả hoa hậu, kể cả diễn viên, kể cả ca sĩ, kể cả fitness influencer, kể cả huấn luyện viên, hay là những ai đấy mà các bạn cho rằng là cái ngoại hình của họ rất là tự tin về ngoại hình của họ rồi, nhưng thực chất thì bất cứ một ai trong chúng ta ấy đều bị body shaming hết rồi. Body shaming là một cái căn bệnh ấy mà nó đánh rất là mạnh vào tâm lý của những cái người mà bị miệt thị về ngoại hình. Đặc biệt là khi mà chúng ta còn nhỏ, khi mà chúng ta ngồi trên ghế nhà trường. Mọi người có nhớ không? Những cái ngày mà bọn mình mới bắt đầu lớn lên thôi, khoảng tầm 7 tuổi, 8 tuổi, khi mà mình đã bắt đầu cảm nhận được những cái lời chê cười hoặc là chế giễu của bạn bè, là khi đấy body shaming nó đã bắt đầu đâm vào cái quả tim của mình rồi. Sang cấp 1 này, sang cấp 2 này, mà đặc biệt là cấp 3 là cái lúc mà chúng mình muốn được thể hiện với bạn bè, muốn được hòa nhập, muốn được mọi người yêu thương và được mọi người chú ý. Thì cái thời cấp 3 cũng là một trong những cái thời mà rất là dễ bị tổn thương sâu sắc bởi body shaming. Mà mình nhớ rằng là body shaming nó lại không chỉ đến từ những cái người bạn bè hay là anh chị em hay là những người hàng xóm láng giềng, mà body shaming đôi khi còn đến ngay ở trong gia đình của mình, từ bố mẹ mình nữa. Có những bạn mà bố mẹ thường xuyên nói những cái câu khiến cho con cái rất là dễ bị tổn thương, bị tự ti và mặc cảm về ngoại hình của mình. Mặc dù những cái lời nói đấy là họ không có chủ đích hoặc là chú tâm nói ra để khiến cho bạn cảm thấy buồn lòng đến như vậy, mà đôi khi nó chỉ là một cái lời nhận xét mà thôi. Nhưng mà những cái lời nhận xét đấy nó như là những cái vết dao ấy, nó cứa ở trong tim của mình. Và dù là mình mạnh mẽ đến đâu đi chăng nữa, mình bàng quang hay là mình cứ nói với người khác rằng là mình không quan tâm đâu, nhưng những cái lời nói đấy nó sẽ vẫn đâm vào tim mình và vẫn để những cái vết sẹo, những cái vết thương. Và khi mà mình lớn lên thì có đúng không, là những cái lời body shaming đấy nó sẽ ám ảnh mình rất là lâu về sau này. Và đôi khi nó còn là cái thứ quyết định và lèo lái những hành động hay là những quyết định sau này trong cuộc đời của các bạn nữa. Ví dụ như những bạn mà bị chê là mũi tẹt này, rồi khuôn mặt không đẹp, trông giống A, giống B, giống C, giống con này con kia, thì sau này nếu như mà lớn lên thì có lẽ là chính những cái lời nói đấy là những cái khiến cho các bạn ấy phải quyết định lựa chọn là đi phẫu thuật thẩm mỹ, hoặc là thay đổi gương mặt, hoặc là thay đổi ngoại hình của mình. Hôm trước mình vừa mới lập một cái topic này ở trên group Healthy Life with Hana Giang Anh, là bạn đã từng bị body shaming chưa, và bằng cách nào mà bạn đã vượt qua nó. Thì mình cũng rất là bất ngờ vì có rất nhiều comment, vô cùng nhiều comment ở phía dưới mà các bạn ấy kể những câu chuyện nó rất là dài. Và mình chợt nhận thấy rằng là đúng là không phải chỉ mỗi mình mà ai trong số chúng ta cũng đã từng bị tổn thương bởi vì những cái lời miệt thị ngoại hình như thế. Và cái sự tổn thương đấy nó dài chứ. Mọi người kể những cái câu chuyện rất là dài và làm cho mọi người, ví dụ các bé đi học và các bé không dám ngồi ở hàng đầu, không dám giơ tay phát biểu ý kiến, đi ra ngoài căng tin mà không dám kiểu nhìn thẳng vào mắt người khác. Hay là khi mà chúng ta lớn dần lên rồi thì chúng ta sẽ từng trải hơn, trưởng thành hơn, và chúng mình sẽ
hiểu được cái giá trị của bản thân mình hơn, thì đến lúc đấy dần dần rồi chúng ta sẽ tự tạo ra được một cái lớp vỏ bọc, một cái áo giáp mạnh mẽ để không bị những cái lời body shaming đó nó chọc thủng tới trái tim của mình nữa. Nhưng mà có lẽ là từ ngày bé thì ai chúng ta cũng đã phải trải qua hết rồi. Và mình muốn quay một cái video này để cho mọi người cùng thấy rằng là các bạn không cô đơn. Tất cả chúng mình đều bị như thế, giống nhau, hoàn toàn giống nhau. Và kể cả chúng mình có là ai chăng nữa, dù là con trai hay là con gái. Có lẽ là mình đến tận bây giờ vẫn còn có rất nhiều những cái lời miệt thị về ngoại hình ở trên mạng. Và dù chúng ta có thay đổi như thế nào chăng nữa thì sẽ vẫn có những cái lời nói nhận xét về ngoại hình. Vì có lẽ đấy đã là một cái bản năng của con người rồi. Nếu như mà họ không tu dưỡng cái miệng và cái suy nghĩ của họ thì có lẽ đó đã là một cái bản năng của con người rồi, là họ thích nhận xét về ngoại hình của người khác mà họ không nghĩ đến là cái người nghe những cái câu đấy thì họ sẽ cảm thấy như thế nào. Ví dụ như mình chẳng hạn, thì mình nhớ là cái hồi cấp 2, cấp 3 mình bị body shaming rất là nhiều nhất lại chính từ những cái người bạn thân nhất của mình luôn. Mọi người chỉ trêu đùa thôi, mọi người không nghĩ là làm cho mình bị tự ái hoặc là bị xấu hổ đâu. Nhưng mà mọi người trêu rất là dai ấy, mà kiểu nói đi nói lại ấy, thì vô tình là làm cho mình cảm thấy kiểu, thực ra nhá, hồi xưa ấy, hồi cấp 3 ấy là mình bị cận rất là nặng. Mình bị cận bẩm sinh, mắt mình là cận 13,5, một bên là 14 độ. Từ hồi bé là do ông bà ngoại của mình là cũng cận trên 20 độ luôn. Đấy là gen di truyền của nhà mình. Thì ngày bé là mình đi học ấy, mình phải đeo cái mắt kính dày lắm các bạn ạ. Nó dày mà mọi người cứ hay trêu mình là mắt kính đít trai ấy. Xong rồi lúc mà nó dày đến nỗi mà nó là cái thấu kính hội tụ mà, nên là khi mà các bạn nhìn từ phía bên ngoài vào nhá, là sẽ thấy cái mắt của mình nó bé tí tẹo luôn. Tức là trông nó rất là quái dị, nó không bình thường ấy. Thật ra thì mình sẽ thấy bản thân mình bình thường thôi, vì mình đeo cái kính đấy từ hồi mình bé tí rồi. Lớn lên mình vẫn đeo, đi học cấp 3, cấp 2, cấp 3. Xong rồi mọi người trêu mình quá nhiều ấy. Thế là bắt đầu từ hồi lớp 10 là mình rất là xấu hổ. Xong hồi đấy mới bắt đầu có kính áp tròng. Thế là mình đi mua kính áp tròng số 10 độ để mình đeo vào. Và kính của mình nó còn bị loạn nặng nữa, nhưng mà kính áp tròng thì sẽ không có độ loạn, nên mình cứ đeo độ cận thôi, coi như là mình bị loạn khoảng 2,5 mỗi bên ấy, thì mình sẽ nhìn nó không rõ được 100%, nhưng mà ok, thế còn đỡ hơn là phải đeo cái đít chai xong rồi bị bạn bè chê cười. Xong hồi đấy bố mẹ mình cũng không hiểu, bố mẹ mình cứ bắt mình là phải đeo kính cận đi học vì sợ là mình sẽ đua đòi rồi học hành mất tập trung gì đấy. Xong rồi mình phải đeo kính ở nhà, xong rồi cầm theo kính áp tròng, xong rồi trên đường đi đến lớp thì mình phải bỏ cái kính cận mình giấu đi, xong mình chả nhìn thấy cái gì luôn ấy. Xong phải đi thẳng vào trong nhà vệ sinh ở trường để đeo kính áp tròng vào trong mắt. Thế lúc đấy mới đi ra vào lớp để chào hỏi bạn bè với cả gặp các bạn được. Thua kém mọi người và xấu hổ về cái điều đấy, mặc dù những người khác thì họ không biết và bố mẹ mình cũng không biết. Có lẽ là cái phần bị body shaming đấy của mình nó chỉ là một cái phần rất là nhỏ của cuộc đời của mình thôi. Đến bây giờ thì sẽ còn rất nhiều những cái lời miệt thị khác nữa, về nhiều thứ khác nữa. Ngoại hình, khuôn mặt, tóc tai, hình dáng, trông thế này, trông thế kia, trông như đàn ông, mình thích bạn da đen, mình thích bạn da trắng, trông bạn gầy đẹp hơn, trông bạn béo đẹp hơn. Đấy là những cái lời nói mà người ta không thể ngừng lại được ấy. Mình chỉ muốn nói rằng là tất cả chúng ta thì đều gặp phải những cái sự tổn thương đấy giống như nhau, bởi vì đấy là một cái căn bệnh của xã hội rồi. Và mình cũng không nên trách những cái người mà người ta nói ra những cái điều làm cho mình tổn thương như vậy, bởi vì đôi khi chính họ không biết là họ làm cho mình tổn thương. Vì nếu như mà họ biết và họ đặt họ vào vị trí của mình thì họ đã chẳng nói như thế thôi. Những lời nói nó chỉ vô tư thôi. Thì theo mình là khi mà bạn gặp phải những cái tình huống bị body shaming, bạn có thể thử những cái cách sau. Số 1, đấy là bạn hãy ngừng đấu tranh và chống đối lại những cái lời body shaming đấy. Bởi vì body shaming là một thứ không thể dừng lại được. Bạn không thể bịt mồm tất cả những cái người mà nhận xét về ngoại hình của bạn được. Mình hãy ngừng đấu tranh. Và mình thấy rằng là bất cứ khi nào mà các bạn bị ai đấy mà cầm dao đâm vào người ấy, mà các bạn thả lỏng ra, các bạn không quậy ấy, hoặc là hay mình gọi là giả chết ấy, các bạn có thể nằm im thinh thít, giả chết, không vùng vẫy, ngừng cái việc
chống đối lại những cái lời body shaming đấy, thì bạn sẽ cảm thấy là bạn không bị cuốn vào cái vòng xoáy đấu tranh đấy nữa. Nó sẽ nhẹ nhàng hơn rất là nhiều. Đôi khi chúng mình nghe những cái lời body shaming như vậy, chúng mình sẽ có thể là muốn cãi lại hoặc là chống trả lại người ta rằng là đâu, tôi có trông như thế đâu, trông tôi thế này cơ mà. Hoặc là nói lại những câu như kiểu đấy là chuyện của tôi thích làm nào, tôi thích trông như nào thì đấy là chuyện của tôi, béo gầy như nào thì đấy là chuyện của tôi. Đấy gọi là một cách đấu tranh. Hoặc có một cái cách đấu tranh khác nữa là mình đấu tranh từ trong nội tâm, là mình suy nghĩ về những cái lời đấy, sau đó thì mình thay đổi bản thân của mình theo những cái lời mà người khác nói. Và đấy là cái điều buồn nhất đấy. Ví dụ như là mình bị chê là mũi tẹt chẳng hạn, thế là mình cứ hàng ngày mình nhìn vào gương, xong mình thấy là mũi của mình tẹt thật. Mình cứ tự vấn bản thân mình xem là những cái lời họ nói có đúng hay không. Cuối cùng mình không thể chịu nổi nữa và nó quá ám ảnh cái điều đấy, nên mình đã đi làm mũi chẳng hạn. Thì đấy là không phải là chuyện của mình nhé, mình đang bảo các bạn nhé. Thì cái trường hợp đấy là cái trường hợp mà khi chúng ta đấu tranh lại những cái lời body shaming của họ, mình thay đổi bản thân theo những cái gì mà họ nhận xét. Có thể lúc đầu mình không nghĩ là họ nói đúng ngay đâu, nhưng bởi vì là mình cứ suy nghĩ về cái điều đấy và mình bị ám ảnh, và mình cứ tự vấn trong lòng rằng là có thực sự là trông mình xấu hay không, thì dần dần nó sẽ ám vào bản thân mình và mình sẽ thấy mình xấu. Và sau đó thì mình sẽ làm mọi cách để cho mình vừa mắt họ. Nhưng mà các bạn có biết không, chúng ta sẽ không bao giờ thể ngừng được việc người khác body shaming mình, không bao giờ thể ngừng được việc người khác nhận xét về ngoại hình của mình. Mắt thẩm mỹ của mỗi người thì nó lại khác nhau. Chúng ta sẽ không thể nào mà chạy đua theo những cái lời nhận xét của người khác được. Và cái cách thứ hai ấy, là cái bước thứ hai là các bạn hãy tập trung lại vào cái giá trị của bản thân mình. Mình tin chắc một điều rằng là khi mà các bạn tin vào cái giá trị của bản thân mình, thì dù cái con dao có nhọn cỡ nào hay chăng nữa, nó đâm, các bạn cũng sẽ không bị thủng. Cái niềm tin vào bản thân của chính mình, nó chính là cái áo giáp mạnh mẽ nhất. Thậm chí là nó sẽ bảo vệ bạn khỏi mọi những cái biến cố và nỗi đau và những cái sự tổn thương mà người khác đem lại cho bạn. Đấy chính là niềm tin vào giá trị của mình. Và bạn hãy biết rằng là cái điều đấy, cái khuyết điểm về ngoại hình đấy của mình ấy, nó không phải là tất cả. Nó không phải là tất cả con người mình, đúng không? Chúng mình còn có nhiều thứ khác nữa chứ. Ví dụ chúng mình còn có tính cách này, cá tính của mình này, sở thích của mình này, niềm tin của mình này. Và mình sẽ nhận ra rằng là cái khuyết điểm đấy và những cái lời mà họ nói về mình đấy, nó không phải là tất cả. Và nó chẳng là gì cả, nó chỉ là một phần rất là nhỏ của con người chúng ta mà thôi. Vậy nên là hãy tập trung vào cái giá trị của mình. Và bạn hãy nghĩ xem rằng là, ví dụ những người khác ấy, bạn bè của bạn, thầy cô giáo của bạn, bố mẹ của bạn ở bên bạn và yêu quý bạn bởi vì điều gì? Họ yêu quý bạn này, họ chơi với bạn này, họ chấp nhận bạn bởi vì điều gì? Cái điều gì ở bạn đã khiến cho họ yêu thương bạn nhiều đến như thế? Bạn hãy nghĩ về những cái giá trị đấy của mình. Và nếu như mà bạn không nghĩ ra được một điểm nào cả, thì bạn hãy hỏi họ đi. Họ sẽ là người nói cho bạn biết rằng bạn tuyệt vời đến như thế nào. Có rất nhiều những cái mặt khác nữa. Và những cái điều đấy, khi mà họ nói về mình ấy, đôi khi nó có thể là đúng, nó có thể là sai. Những cái đánh giá về ngoại hình đấy, có những cái mà mình không thể nào mình phủ nhận được, mà mình phải chấp nhận nó. Ví dụ như là họ chê bạn lùn chẳng hạn, hoặc là bạn bảo, ví dụ như mình là bị chê nhá, thì họ sẽ chê mình là trông như đàn ông. Thì cái đấy là điều không thể phủ nhận được. Mình chấp nhận rằng nó chính là một cái phần của mình trước đã. Và mình nhìn ra cái phía đằng sau để xem rằng là ôi, mình còn nhiều thứ khác lắm các bạn ơi, mà người ta không hiểu hết về mình đâu. Thế nên là hãy luôn luôn giữ vững cái niềm tin vào bản thân của mình. Bạn hãy viết ra những cái giá trị tuyệt vời nhất của bạn ấy. Bạn hãy dán nó lên trán đi, hoặc là viết vào trong điện thoại đi, hoặc là để lên tủ lạnh đi, hoặc là xăm vào bản thân mình cũng được, hoặc là ghi nhớ vào trong đầu, để bạn không bao giờ đánh mất chính mình, không bao giờ quên đi cái giá trị của bản thân mình. Và đấy mới là cái sức mạnh
để khiến cho chúng ta vượt qua khỏi tất cả mọi lời body shaming, bàn tán về ngoại hình mà không cần phải đấu tranh với họ hay là cảm thấy buồn bã về bất cứ điều gì nữa. Nếu như có một người tiến đến và chỉ thẳng vào mặt bạn, nói với bạn rằng ê, con béo, nghe có đau không? Nếu như mà nhé, bạn có thể làm được cái điều này này, rằng là bạn bảo ừ, tao béo đấy. Sao? Tức là bạn biết thừa đấy là bạn rồi, bạn chấp nhận nó từ lâu rồi, nó là một phần ở đây rồi, bạn biết thừa. Nó giống như là bạn tên là Giang, bạn tên là Hana vậy, thì bạn không còn đau và tổn thương bởi vì cái điều đấy nữa. Thì lúc đấy bạn chấp nhận nó rồi, bạn không đấu tranh lại với cái người body shaming nữa, bạn không oán trách người ta nữa, bạn không hận người ta nữa, thì bạn sẽ không bị ám ảnh và thôi bị ám ảnh với những cái điều đấy nữa, và có thời gian để phát triển những cái điểm mạnh hơn của mình, những cái gì mình tốt hơn. Ok, mình béo thì sao, mình đen thì sao, mình lùn thì sao, mình xấu thì sao, mà đấy là những cái cụm từ rất là mạnh đấy nhá, nó tấn công thẳng trực tiếp rồi đấy nhá, mà mình thấy cũng chả sao cả, bởi vì mình còn có quá nhiều điều tuyệt vời hơn ở phía trong này. Hãy tập trung phát triển những cái giá trị đẹp đẽ ở phía bên trong, và mình sẽ không cần phải sử dụng cái điểm gì là cái ưu điểm của mình, thì mình hãy show nó ra ngoài, nó sẽ tỏa sáng, nó sẽ lấn át đi, và người khác sẽ nhìn thấy cái sức hút, sức hấp dẫn của bạn vượt ra ngoài những cái yếu tố liên quan đến ngoại hình. Nếu như mà mình gặp một người ấy, có thể là người cùng giới hoặc là người khác giới, mà một người họ hấp dẫn mình, hấp dẫn ở đây không có nghĩa là hấp dẫn về mặt thể xác đâu nhá, mà kiểu khiến cho mình cảm thấy thích, thấy là muốn chơi với bạn này, muốn tiếp cận, muốn được trò chuyện và muốn được làm bạn với cả người ta, thì đấy sẽ là những cái người mà họ phát ra những cái nguồn năng lượng ấy, trông họ tươi vui này, hoặc là cái cách nói chuyện của họ có một cái gì đấy nó thú vị và sâu sắc, khiến cho mình nghĩ rằng là mình muốn nói chuyện thêm với họ, bởi vì là mình nghĩ là họ sẽ biết nhiều điều hay lắm, thú vị lắm. Họ đã từng có rất là nhiều trải nghiệm, họ đã đi rất nhiều nơi, gặp rất nhiều người và có nhiều những cái bài học để chia sẻ cùng với mình. Rồi đó, đấy mới là những cái để crush, có nghĩa là thu hút một người khác. Chứ mình thấy cái sự hấp dẫn ấy, nó không đến từ ngoại hình. Vì thế nên body shaming nó cũng chẳng là gì cả. Hy vọng là qua cái video này của mình thì có thể giúp củng cố tinh thần cho các bạn nữ. Vì phụ nữ đang là những người bị ảnh hưởng bởi body shaming nhiều nhất, đặc biệt là trong cái thời đại Instagram bùng nổ. Mọi người có biết là Instagram nó đã khiến cho bao nhiêu phụ nữ giới trẻ, nữ giới ở nước ngoài và cả ở Việt Nam nữa, là họ bị bệnh tự ti về ngoại hình của mình, bởi vì họ nhìn thấy quá nhiều những cái đẹp nhưng mà không thực tế ở trên Instagram, nên lúc nào họ cũng nghĩ rằng là cái đẹp nó phải là như thế, và họ nhìn lại vào trong gương thì họ không thấy như thế, nên họ bị tự ti và mặc cảm về ngoại hình của mình. Nhưng mà đừng để cái căn bệnh xã hội hiện đại đấy nó làm cho mình gục ngã. Các bạn có thể giúp mình chia sẻ những cái câu chuyện của các bạn ở phía dưới comment để có thể tạo động lực và truyền tải thêm những cái cảm hứng khác cho những người xem khác, và cũng như là chia sẻ cho Hana để Hana đọc và đồng cảm với các bạn hơn. Và hãy nhớ rằng là chúng ta không cô đơn. Hẹn gặp lại mọi người trong những video tiếp theo.